Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà tác phẩm Đừng chết ở Ả Rập Xê Út của tác giả Nghiêm Hương. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe phần 15 có tựa đề Kế hoạch bí mật. Sáng sớm, tôi ẵm Sarah ra khỏi giường. Đi xuống hết mấy tầng xong thì gọi nó dậy để nó leo trở về giường của mình. Cả tòa nhà vắng lặng, tôi bật đèn bếp lên, bắt đầu công việc hàng ngày. Chừng hơn 1 giờ sau thì nghe tiếng Cuban hú hét ầm cả nhà, rồi cậu ta chạy vào bếp. Bộ quần áo ngủ không cài cúc phanh ra, đằng sau là 2 cô em gái và mama đang bất lực gọi tên cậu con trai nổi loạn. Cuban rút con dao thái thịt trên bàn bếp, chạy ra cửa sau. Mama và 2 cô tiểu thư hét lên thất thanh đuổi theo. Tôi nghe tiếng nổ máy rú lên ngoài sân và tiếng xe lao đi với tiếng còi bóp ầm ĩ. Mama và 2 cô gái quay lại bếp, tay chắp trên ngực, vừa khóc vừa nói với nhau bằng giọng đầy đau khổ. Tôi muốn tàn hình đi ngay lúc đó, nhưng ngoài việc đứng đần mặt ra, tôi không thể làm gì khác trước sự điên khùng của Cuban. Tiếng than khóc vẫn vang lên từ trên phòng khách. Tới tận lúc người làm đã xuống hết dưới nhà, Cuban mới lảo đảo bước vào. Sai ra thốt lên một tiếng kinh hãi. Đầu cậu ta đẫm máu, tay bị chém một vết dài. Cậu ta gạt chị ra, lao vào tay Karen, lẩm bẩm gì đó, rồi Karen kéo cậu ta lết dần lên tầng trên. Sai ra chạy lại phía dãy phòng của mama. Bà hớt hải đi rất nhanh về phía phòng cậu con trai. Từ lúc đó tới lúc chúng tôi ngồi trên xe tới trang trại, bà không thốt ra bất cứ lời nào. Cả ngày hôm đó bà hung tợn hơn, không nói không rằng. Bà bất ngờ tới sau lưng những người đàn ông và cả chúng tôi, dùng roi quất tơi bời với ánh mắt lạnh lẽo, vô cảm của mình mà không cần lý do. Sai ra đột ngột kéo tôi đi khi thấy mama bước về phía chỗ chúng tôi đang dọn những cành chà là đầy gai vừa chặt xuống chất lên ô tô đi đổ. Tôi chạy theo chị, hai chúng tôi ra phía sau tháp nước, tới sân sau của khu nhà kính. Chị lấy cho mình một cây lau kính và cũng đưa cho tôi một cái. Dưới ánh nắng ấm áp, lần đầu tiên tôi thấy Sai ra nhìn tôi chăm chú. Cô đừng có bám lẻo đẻo theo tôi như cái cách cô đi tìm tôi ở khu resort nhé. Nếu cô muốn trở về thì hãy tránh xa tôi ra và đừng có tìm cách chống đối nữa. Cô hãy chăm chỉ và nín nhịn cho tới tháng Ramadan. Tôi sẽ tìm cách rồi nói với cô. Từ tối nay khi về bếp, cô hãy nấu những món Việt Nam nào mà cô thấy tự tin nhất. Rồi tôi sẽ bê lên cho Baba và Mama thử. Nếu ngon thì có thể có cơ hội cho cô đó. Tôi cảm động đến mức cầm tay chị bóp chặt. Tôi không dám ôm chị. Sai ra không phải con người cần người khác ôm ấp để thể hiện tình cảm. Chị để yên một lúc rồi rút tay về, nói tiếp. Tôi phải đi rồi, cô lau sạch khu này nhé. Mama sẽ không bao giờ xuất hiện ở đây vì vài lý do, nên cô được thoải mái cho tới giờ cơm trưa. Sau đó buổi chiều cô sang khu trồng rau để thu hoạch, và từ mai thì tự bảo vệ lấy mình. Tôi sẽ không thể hiện bất kỳ điều gì với cô cho tới mùa Ramadan, nhớ đấy. Rồi chị bỏ tôi ở đó và biến mất. Sai ra để tôi làm một mình là có lý do. Chị chỉ vừa khuất sau bức tường nhà thì Aman xuất hiện. Tôi nháo nhác nhìn quanh. Bất kỳ ai hoặc chính mama mà nhìn thấy thì coi như chuyện tôi trở về là không tưởng. Aman thì chẳng có vẻ gì là ngần ngại. Cậu bước thẳng tới chỗ tôi. Chắc chắn cậu đã nói và thỏa thuận gì đó với Sai ra. Cậu đưa cho tôi một mảnh giấy ghi số điện thoại của mình và nói: Cô hãy giữ cho kỹ. Tôi muốn nhắn tin với cô thường xuyên vào giờ đi ngủ nhé. Đừng lo, tôi đã trả cho Sai ra đủ để khi tới đây cô sẽ không phải làm gì quá nặng nhọc nữa.
Tôi không muốn nhìn thấy người phụ nữ tôi thích phải khổ sở, trong khi tôi chỉ đứng nhìn mà không thể làm gì được. Cảm xúc của hai con người đưa đến liền một lúc khiến tôi ong ong đầu và cứ đứng trân người ra như vậy. Aman tiến đến ôm chặt tôi, cậu hôn tôi một cách âu yếm và không hề sợ hãi. Tôi lạnh ngắt người, giằng co giữa việc mặc xác hết mọi sự vì đôi môi ấm áp kia và việc bất ngờ bị roi quất ngang người, rồi không biết số phận của mình sẽ đi đến đâu với nhà mama. Cuối cùng tôi cũng giật ra, đẩy Aman về phía vườn trà là, rồi nhét mảnh giấy vào áo trong, chạy như ma đuổi. Tất cả chỉ diễn ra chưa đầy 1 phút mà tim tôi đập tán loạn, đầu óc quay cuồng. Tôi lao ra chỗ Saira đang ngồi bới đất, nhét hạt rau xuống trồng gần đó. Thấy mặt tôi tái mét, Saira đổi về hàng cuối, tay vẫn gieo hạt liên tục, miệng hỏi tôi: "Cô gặp Aman rồi phải không? Cô hãy quay lại làm việc của mình đi. Cô may đấy, Aman là một chàng trai tốt thuộc tầng lớp trung lưu ở Ấn Độ. Cậu ta được học hành tử tế và rất được lòng ba ba. Cậu ta quản lý cho mama ở đây đã vài năm rồi, nhưng chưa bao giờ tôi thấy cậu ta tỏ ra như thế với bất kỳ ai. Cậu ta muốn tôi giữ cho cô làm việc được an toàn và nhận việc nhẹ nhất có thể. Vì thế cô đừng để cả tôi và cậu ấy bị liên lụy nhé." Tôi biết Saira nhận lời Aman không hẳn vì tiền. Nhưng nếu chị biết Aman vừa làm gì với tôi, có lẽ chị đã không dám cả gan đến thế. Cả ngày hôm đó, tôi tránh mama mọi lúc có thể. Thỉnh thoảng, Aman lái xe đi xem xét công việc xung quanh trang trại, và vờ như tình cờ, cậu chạy xe về chỗ tôi, đưa nước uống cho mọi người, nhìn tôi chăm chú và lái xe đi. Tối khi trở về, Saira kiếm cớ mệt bảo tôi nấu. Tôi lấy cá thác lát trong tủ đông ra, nạo lấy thịt, rồi quết cho nhuyễn, nhồi vào quả mướp đắng hầm lên làm món canh cho mama. Vốn cá thác lát chỉ được Saira mang ra làm món canh chua của Philippines. Tôi đã nếm thử, tanh ngòm, nhưng vì chị là người nấu chính nên tôi không dám lên tiếng. Tôi cũng làm thêm món gà nướng lá chanh thuần Việt, vừa nấu vừa nghĩ về những chuyện xảy ra trong cả ngày hôm nay. Nấu gần xong thì Cuban bước vào hỏi to: "Tối hôm trước ai làm bánh pizza rau củ vậy?" Ngoài cuộn băng cuốn đầy đầu thì nhìn cậu ta lại bình thản và đẹp trai như thường. Tôi trả lời: "Tôi." Cậu liếc tôi một cái nói nhanh: "Tối nay cô làm cho tôi 200 cái để tôi mang đến nhà bạn ăn tiệc." Sửng sốt, tôi hỏi lại: "Bao nhiêu cái?" 200. Làm nhỏ như bữa tối hôm trước cô làm ấy. Đế bánh cũng phải mỏng và giòn như thế. 1 giờ nữa tôi sẽ xuống lấy. 1 giờ sáng. Tôi muốn điên lên với cậu quý tử này lắm rồi, nhưng vì lời dặn của Saira nên tôi ngậm miệng lại, gật đầu và mang cái nồi ủ bột đi vào kho đông bột ra để nhào, ủ cho kịp giờ với cậu ta. Bữa tối diễn ra suôn sẻ. Mama đích thân xuống bếp và bảo tôi từ mai nấu bất kỳ món nào mà tôi muốn nấu. Không cần phải hỏi ý bà. Hóa ra món canh mướp đắng bà ăn tới 4 quả, ăn thay cơm luôn. Nhưng khi mọi người đã xong việc lên phòng hết, thì tôi vẫn phải đứng giữa mấy cái lò nướng để canh bánh pizza. Lưng mỏi nhừ, rồi tôi nhìn thấy Joe xuất hiện phía sau nhà bếp, tay gõ gõ vào kính cửa sổ. Anh không thể đến cửa hậu vì camera gắn ngay trên đầu. Tôi hé cửa sổ ra, Joe bảo tôi: "Aman hỏi sao không thấy cô nhắn tin. Cậu ta không biết số của cô. Nếu cô ngại thì đưa số đây, tôi nói cậu ta liên lạc với cô trước. Cậu ta nói nếu cô không nhắn thì cậu ta sẽ tới đây đấy. Aman hay tới đây ngủ chỗ tôi và sáng đi sớm, nên tôi nghĩ cậu ta không nói suông đâu." Bối rối, tôi không nghĩ Aman quyết liệt như thế, nhưng vẫn lôi điện thoại trong váy nhá vào số của Joe để cho Aman số. Sau khi Cuban lượn xuống bếp, lúc đúng 1 giờ sáng để lấy bánh, tôi mới được tắt điện và lên phòng. Tôi nhắn cho các con, cho Loan, cho chị Thanh,
cho các bạn ở nhà, và cuối cùng tôi mới đọc tới tin nhắn của Aman. Chỉ vỏn vẹn: cô phải thật sự giữ sức khỏe nếu còn ở đất nước này, Honey ạ. Tôi rất nhớ cô. Tôi không trả lời, vì không biết phải trả lời thế nào cả. Thay quần áo xong, tôi trằn trọc một lúc mới ngủ được. Kể từ sau hôm đó, tôi chuyển thành người chuyên nấu đồ ăn cho Mama và Baba, còn sai ra nấu cho các madam và các tiểu thư còn lại trong nhà. Mama và Baba ăn tất tần tật những gì tôi nấu, nhưng bà đặc biệt thích món canh hẹ nấu với thịt gà và đậu bắp, mướp đắng, nhồi cá thác lát, cơm chiên Dương Châu và món chả giò. Vì không có sẵn bánh tráng để cuốn chả giò, nên tôi phải tự nhào và cán bột thật mỏng, rồi cuốn nhân để chiên. Món bánh pizza nhân thịt, nhân cay và nhân rau củ thì thường xuyên được làm trong các bữa ăn đêm của cả nhà. Tôi bận túi bụi, Mama bớt cay nghiệt với tôi được một chút. Có lần bà xuống bếp và ngọt ngào hỏi tôi có biết ai không thì giới thiệu cho bà. Bà sẽ làm mọi thủ tục mang họ về và sẽ tăng lương cho tôi. Tôi nghĩ tới Loan. Nếu về đây cùng tôi, biết đâu em sẽ dễ chịu hơn, vì ít ra có người quen bên cạnh. Tôi không biết sai ra có tìm được ra cách để giúp tôi không, nhưng nếu Loan về đây thì khi có cơ hội tôi sẽ liều cùng em để được về, hoặc sẽ chịu cùng nhau cho đến hết hợp đồng. Nghĩ thế nên tôi nói sơ về Loan với Mama. Bà bảo tôi hỏi Loan địa chỉ nhà chủ của em để bà tới thương lượng. Tối đó tôi nhắn tin cho Loan, nhưng 2 hôm sau em mới trả lời. Em nói nếu đổi được về cùng nhau thì khổ thế nào em cũng chịu. Tuy nhiên em không biết địa chỉ nhà vì chữ Ả Rập em không đọc được. Em cho số điện thoại của bà chủ. Tôi ghi lại và đưa cho Mama. Hôm sau bà đi cả ngày, khuya muộn bà mới về gặp tôi trong bếp. Bà nói với giọng tức giận. Đại ý là bà chủ và đại lý đều không muốn đưa Loan cho bà dù bà đã trả rất nhiều tiền. Tôi đã nghe Joe kể trong vùng này không đại lý nào muốn giới thiệu người cho Mama nữa vì tính hà khắc, thói ngạo mạn của bà ai cũng biết cả. Đã từ lâu bà phải đích thân đi tìm người thông qua người quen hay từ những cò mồi lẻ. Những cuộc giao dịch ngã giá thường rất nhanh vì bà không thiếu tiền. Trường hợp bà mua chui tôi không qua đại lý cũng nhanh như vậy. Sau khi mua Loan không thành, bà hỏi tôi mấy lần nữa, nhưng tôi chỉ hử, tránh né để bà đừng điên lên mà giữ luôn lương của tôi lại. Nhưng bà không làm thế, mặc dù cái sự ghét tôi đã quay trở lại trong thái độ của bà. Giờ tôi đã hiểu vì sao bà không trừng trị hoặc đánh đập khi tôi dám chống lại bà. Lần lĩnh lương đầu tiên, tôi đưa hết tiền 4 tháng lương của mình cho sai ra, chỉ giữ lại tiền những lần đi trang trại Mama cho thêm để mua dầu gội, sữa tắm và mua thẻ điện thoại để liên lạc về với gia đình. Tôi tìm cách tránh Aman mỗi khi cậu tìm tôi ở trang trại. Thỉnh thoảng cậu vẫn chộp được tôi, dúi cho tôi một cái khăn mùi xoa mà ở trong có vài trăm rial, hoặc chỉ đưa vài hộp Vaseline cậu mua ở siêu thị để tôi bôi lên những vết nẻ đã nứt toát ở môi và gót chân. Đôi lúc cậu kéo tôi lại hôn thật nhanh lên má, lên môi và lên tóc. Nhìn tôi chăm chú rồi vội rời đi. Buổi tối, đôi khi tôi đọc những tin nhắn rất tình cảm của cậu và phần lớn tôi lặng thinh đi ngủ. Vài lần tôi trả lời lại, động viên và nhắc cậu nhớ rằng cậu nhỏ tuổi hơn tôi rất nhiều, tương lai của cậu còn rất dài ở phía trước. Tôi chỉ có một ước muốn là được trở về nhà. Có vẻ cậu coi như không thấy những tin nhắn đó. Tôi quyết định sẽ không bao giờ lãng vãng tới những chỗ mà Aman có thể xuất hiện nữa. Thường tôi làm chung với một nhóm nào đó tới tận lúc quay trở về. Cứ vậy, tới đầu tháng 6, lúc này thời tiết đã chuyển hẳn sang hè, nắng dữ dội đổ lửa lên đầu mỗi khi chúng tôi bị lùa ra đồng giữa trưa. Nhiệt độ có khi lên tới gần 50 độ C. Công việc nặng nhọc,
cộng thêm cơ thể bị mất nước vì quá nóng, khiến đàn ông đổ ra ngất liên tục. Đám phụ nữ chẳng được ưu tiên gì hơn. Chúng tôi khô đi và cũng lăn ra ngất xỉu vài bận. Mama cho ngồi trong bóng râm một lát, uống nước rồi lại tiếp tục. Aman liên tục đảo qua chỗ tôi làm, khiến Mama mấy lần nhìn cậu khó chịu. Tôi giấu tiệc sai ra, không hở miệng về chuyện cho Aman số điện thoại. Phần 16 có tựa đề là Ramadan. Gần tới lễ Ramadan, Mama đi Thổ Nhĩ Kỳ mua thực phẩm và son nồi. Mọi người trong nhà xả hơi được 3 ngày. Khi bà trở về, hàng đoàn xe tải nhỏ chở bột, gạo, ngũ cốc và đổ trước sân lớn. Chúng tôi chất đầy phòng khách sát bếp. Cả tuần sau đó, tất bật chùi sân, lau nhà, hút bụi, lau chùi đồ đồng, đồ bạc, cắt tỉa hoa và trang trí những cây to. Trong mấy khu vườn xung quanh tòa nhà của cả Mama và Baba, không khí càng lúc càng khẩn trương khi chúng tôi đi trang trại liên tục, chở rau củ về trữ trong những kho lạnh sau bếp. Các con của Mama lần lượt về Ohio vào sát những ngày cuối tháng sau. Đám trẻ huyên náo suốt ngày đêm. Các nanny của bọn chúng theo chủ về khiến dãy phòng ngủ của chúng tôi chật ních. Tôi thường ra sân phơi quần áo, mang theo một miếng thảm để ngồi nhắn tin cho các con, cho bạn bè và ngủ luôn ngoài đó. Sarah không nề hà, co tròn cạnh tôi, thỉnh thoảng trong cơn mơ, nó nhướng người lên, quàng tay qua cổ tôi. Hơi thở của trẻ thơ của nó làm cho tôi mềm người. Những giây phút như thế, tôi quên mất mình vừa bị nhổ nước bọt vào mặt khi đám Sakala ghen tị vì tôi được Mama cho thêm tiền mỗi khi nấu vừa miệng bà. Tôi quên đi một Mama mưa nắng vừa khen đấy thì cũng chửi tôi xối xả ngay đấy. Tôi quên đi những gói bột mà Karen không dám giữ nữa nên Cuban đè tôi ra để gửi gắm. Tôi quên đi những miếng băng vệ sinh 2 cô tiểu thư vứt khắp phòng ngủ, phòng tắm. Những lọn tóc rụng cả mảng vì các cô dùng quá nhiều hóa chất tự nhuộm tóc, bít nghẹt cả cống nên không ai chịu dọn, sai tôi vào dọn. Tôi quên hết khi đôi môi bé nhỏ này chốc chốc lại lẻn tìm đến để hôn tôi thấm thiết. Giá như công việc bớt cực nhọc đi một chút, tôi sẽ vì có Sarah mà chịu được cho tới lúc hết hợp đồng. Nhưng Sarah đã báo cho tôi rằng trước khi lễ Ramadan kết thúc, tôi sẽ có thể trở về. Chị vẫn xa lánh tôi, trong nhà ai cũng mặc định chị ghét tôi từ sau chuyện đánh bà chủ lần trước, nên tôi biết mình vẫn được an toàn. Không biết chị đang nghĩ ra cái gì, nhưng tôi tin mình sẽ được về khi Sarah đã nói như thế. Lễ Ramadan bắt đầu từ tháng 9 âm lịch của người Hồi giáo và kéo dài 1 tháng. Tháng Ramadan tính theo dương lịch thay đổi từng năm, không cố định ngày, giống Tết âm lịch của người Việt Nam. Năm nay lễ bắt đầu từ 28 tháng 6 tới 28 tháng 7. Nghĩa là tôi chỉ phải chịu đựng tình trạng này gần 1 tháng nữa. Tinh thần của tôi đã bắt đầu phấn khích lên một chút, dù chưa có gì chắc chắn. Nhưng ít ra cũng đã có cái để bấu víu. Sir Abdullah Z và em trai mình về tới Ohio vào bữa tối trước ngày lễ chính thức diễn ra. Tôi đã nghe người trong nhà, nhất là Karen ca ngợi Sir hết lời. Là con trai cả của Mama và Baba, Sir Abdullah giống cha mình, kiệm lời nhưng vô cùng tình cảm và tử tế. Người con thứ Sir Abdullah thì nho nhã và tinh tế. Cả hai sau khi chào và ôm hôn cha mẹ mình thì cùng nhau vào bếp, tươi cười chào bắt tay chúng tôi từng người một. Sir Abdullah rút trong túi ra một xấp thẻ điện thoại, mỗi cái 200 rial tặng cho tất cả mọi người.
Tới tôi, sơ có vẻ đã quen với việc nhà luôn có người làm mới, nên chỉ gật đầu cười và đưa thẻ điện thoại cho tôi. Sau đó hai anh em rôm rả vừa nói chuyện, vừa đi ra vườn để gặp các cô em gái. Cuban biến mất tâm, không xuất hiện trong suốt bữa tối chào đón các anh trai của mình. Mama vui ra mặt, bà âu yếm ngồi giữa hai cậu con trai, cười nói cả buổi. Ba và hai chàng trai bàn bạc rất nhiều việc. Chúng tôi đứng ở một góc phòng, trông chừng cho bữa ăn được diễn ra một cách suôn sẻ. Tôi nói thế vì trước khi bê món cuối lên, sai ra dặn tôi phải để ý kẻo Cuban xông vào bất chợt, phá buổi tối của mọi người. Sau bữa ăn này, bắt đầu từ sáng hôm sau, mọi người sẽ nhịn ăn từ lúc mặt trời mọc cho tới khi mặt trời lặn. Buổi chiều Mama đã tập trung hết người làm tại sân sau để quy định lại thời gian trong tháng Ramadan. Theo đó, chúng tôi sẽ được ngủ tới 9 giờ rưỡi sáng và làm việc cho tới khi nào xong việc của ngày đó. Tôi nghĩ thế thì cũng không tệ lắm, nhưng đoán được ý nghĩ của tôi, Karen bảo, năm nào Mama cũng độ lượng như thế đấy, nhưng em chuẩn bị tinh thần là sẽ chỉ được ngủ 1 đến 2 tiếng một ngày thôi. Có vẻ như vậy mới giống với Mama nhất. Khoảng 2 giờ sáng, lúc mà chúng tôi tưởng đã được tha để lên ngả lưng, thì sai ra vỗ tay, gọi hết cả lại. Mọi người đi ngủ và dậy lúc 5 giờ sáng nhé. Hôm nay Mama mời tất cả họ hàng tới dự buổi lễ đầu, nên chúng ta sẽ nhiều việc lắm. Sẽ phải dọn sạch khu hồ bơi và phòng tiệc bên ấy. Phải làm ít nhất 4-5 con cừu và hơn 100 con gà. Mama dặn tôi phải có ít nhất hơn 10 loại, vừa bánh mì, vừa bánh mặn, vừa bánh ngọt. Mama nói Honey sẽ hầm cho bà một nồi canh mướp đắng với cá thật ngon. Cá thì bà đã mua để sẵn trong tủ đông, mướp đắng cũng để sẵn bên ngoài sân sau. Bữa ăn sẽ bắt đầu vào lúc 7 giờ tối, nên chúng ta phải làm cật lực, cả ngày mới kịp được. Khoảng 5 giờ chiều, lúc mặt trời bắt đầu lặn phải xong bánh để Mama dùng trà trước khi vào bữa chính. Vì vậy, nhớ để chuông nhé, Mama sẽ không ngủ như những người khác đâu, nên đừng xuống muộn dù 1 phút đấy. Xong màn giao việc như khủng bố tinh thần, sai ra quay lưng đi lên tầng trước nhất. Đúng 5 giờ sáng, còn chưa kịp cả nhớ ra là mình đã ngủ hay chưa ngủ, thì tôi đã nghe đủ mọi loại chuông réo từ các phòng. Chẳng kịp đánh răng, rửa mặt vì cái nhà tắm bé tí đầy ứ người, tôi đi thẳng xuống dưới bếp. Như thường lệ, Mama đã đứng sẵn đấy. Ngoài trời còn tối mờ mờ, không khí oi nồng xộc vào bếp khi mấy người đàn ông lần lượt khiêng 5 con cừu đã làm lông và những túi đựng đầu, chân, nội tạng quăng vào sàn nước. Mama chỉ tôi bê nồi nước đang sôi âm ỉ trên bếp đổ ra chậu. Có lẽ sai ra đã dậy từ lâu để chuẩn bị. Tôi ngâm đống đầu và chân cừu vào nước sôi. Chậu nhỏ hơn tôi dùng để ngâm 5 bao tử thối hoăng vào. Sau đó chính tôi là người ngồi cạo sạch lông từ lỗ mũi, lỗ tai và các kẽ chân của 5 con cừu, rồi chuyển sang cạo sạch 5 cái bao tử. Những cái đầu cừu nướng sơ đen xì khét lẹt. Mùi thối từ những bộ lòng và bao tử ấy ám lấy tôi. Những người khác lấy rau, củ và đi khiêng nồi, khiêng gạo ra sân, ngâm để chuẩn bị buổi trưa bắt đầu nấu tiệc. Xong xuôi, chúng tôi di chuyển sang khu hồ bơi để vệ sinh, chùi rửa. Lần đầu tôi thấy một hồ bơi nằm giữa một phòng tiệc và quầy bar to đến như thế. Có một dãy các phòng xông hơi sát bên cạnh, một khu tập với đầy đủ các dụng cụ như máy chạy bộ, xà đơn, xà kép, tạ và xe đạp tại chỗ, quầy bar, sân khấu và khu đề tiệc. Phía đối diện, Mama kéo rèm quanh phòng ra, những tia nắng buổi sáng tràn vào nhảy nhót trên trần nhà cao vút phía trên. Toàn bộ khu hồ bơi bụi bám chặt dày đặc. Sai ra chạy lại tít phía cuối phòng, kéo một đống vòi xịt ra cửa. Fatima và 4 nanny của các madam trên Rizal về lấy chổi quét nền nhà. Tôi chưa biết bắt đầu như thế nào thì Mama huýt sáo vẫy tôi.
Bà ra hiệu cho tôi pha thuốc tẩy với nước rửa chén theo chỉ dẫn của bà vào mấy cái xô, sắp tới chỗ sai ra xịt sơ khắp phòng, rồi xối đều mấy xô nước tôi pha ra sàn. Chúng tôi, kể cả mama, xúm vào nhau, dùng cây gạt nước gạt tới gạt lui, cho tới khi toàn bộ sàn nhà kêu lên kin kít, thì xịt nước trở lại và cào nước ra cửa. Công đoạn này kinh khủng vô cùng, vì mama dùng tay đánh rát cả lưng tôi và mọi người, không để chúng tôi cào nước tràn xuống bể bơi. Tay và vai, lưng tôi muốn nhũn ra vì nước nhiều. Phải cào thật nhanh, thật mạnh, nếu không nước sẽ chảy trở ngược vào trong hồ. Cuối cùng, sau khi bị đánh tơi bời, chúng tôi cũng xong việc lúc giữa trưa. Tất cả khăn tắm lớn bỏ đi, được sai ra lôi từ trong kho để lau sàn nhà cho khô, rồi mới kéo rèm, đóng cửa và trở lại bếp. Một người đi cất dụng cụ làm vệ sinh, còn lại tất cả lại nhào vào nhồi bột, nhặt rau, chặt gà, khiêng gạo và chuẩn bị buổi tiệc. Riêng tôi, đến lúc đi lấy mướp đắng và cá thác lát để chuẩn bị món của mình, mới hình dung được một nồi mà sai ra mô tả thật ra là một nồi cực lớn. Một thùng nhỏ ước chừng gần 10 kg cá và một sọt mướp đắng đầy, khiến tôi vật vã, nạo, quết, nhồi suốt tới chiều mới xong. Bắt nồi hầm lên bếp ga xong, tôi quay ra chỗ mama đang hò hét mấy người vớt bọt trong nồi cừu nguyên con đang bắt đầu sôi, vừa nấu vừa canh ổ bánh sai ra bỏ vào dãy lò nướng điện sát bên hông tường. Tôi quên luôn việc mình chưa ăn chút gì từ sáng đến giờ. Cả nhà thức dậy lúc hơn 4 giờ chiều, các khách mời tới lúc 5 giờ kém, đầy cả 3 căn phòng khách lớn của mama. Các ông chồng đi về phía khu nhà của ba, bên đó cũng được những người làm nam giới dọn dẹp, lau chùi y như bên này. Hơn 5 giờ chiều, đèn được bật lên lấp lánh khắp cả khu vườn. Ghế dài bọc đệm êm ái được khiêng ra từ nhà kho, xếp từ trong phòng tiệc ra tới hồ bơi, cho tới bên ngoài vườn. Ba đã dậy từ bao giờ, tôi thấy ông và 2 người con trai lớn mặc đồ đi lễ nhà thờ về. Ông vào khu nhà của vợ bằng cổng sau, mama chạy ra chạy vào liên tục, giục chúng tôi bê trà, ga òa, bánh và các loại mứt ra vườn. 5-6 người đàn ông vào bếp để chuẩn bị những mâm cơm lớn bê sang phòng tiệc. Ba cùng cánh đàn ông sẽ ăn uống trước, sau khi họ rời đi, mama và các madam mới kéo vào ăn. Chúng tôi phục vụ hết bữa trà sáng thì chuyển sang bữa trưa lúc 9 giờ tối. Họ ăn uống chuyện trò đến tận gần nửa đêm thì đi nghỉ một lát. 3 giờ sáng họ dậy và chúng tôi lại tất tả bê bữa ăn cuối cho họ để họ kịp ăn trước khi mặt trời mọc. Rửa ráy, dọn dẹp xong xuôi là hơn 6 giờ sáng. Cả đám rủ rượi kéo lên nằm vật vã để 9 giờ rưỡi lại phải có mặt để tiếp tục ngày tiếp theo. Được một tuần thì tôi không thể chịu đựng nổi khối lượng người phải phục vụ và công việc mà mình cán đáng. Nhà mượt người ngày đêm, tôi phải nấu chín hầu hết các món. Sai ra mang một tấm thảm nhỏ xíu, giấu vào trong kho đồ khô. Thỉnh thoảng, chị giả vờ sai tôi đi lấy gia vị trong đó, và tôi vật ra nằm ngủ ngay tấp lửng trên miếng thảm, giấu sau cái kệ cao ngất trong kho chừng 10-15 phút. Tôi cũng có thể vừa đứng canh nồi hầm, vừa ngủ khi xoay lưng lại với những người khác. Chương 15-16 xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.